Hello, xin chào tất cả mọi người. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 746 Mean Cost Climbing Stair. Đây là một bài rất giống với lại cái bài LeetCode 70 Climbing Stair mà mình đã giải hôm trước. Nhưng với cái bài này, bản thân mình thấy nó sẽ khó hơn một tí. Mình sẽ có một cái mảng cost, nó sẽ có n phần tử, giống như là n cái bậc thang. Ở đây mình có 3 phần tử, sẽ đánh số thứ tự từ 0, 1, 2. Mình có thể coi một cái ô này giống như một cái bậc thang, và mỗi lần mình đi qua một ô thì mình phải tốn một cái khoản phí bằng với lại giá trị ở trong cái mảng cost này. Nếu như mình đi qua ô đầu tiên thì mình phải trả 10 đồng. Hoặc là mình đi qua ô có index số 1, mình phải trả 15 đồng. Tại mỗi thời điểm, mình được quyền đi một bước hoặc tối đa là 2 bước. Mục tiêu của mình trong bài này là mình phải đi tới cuối cầu thang hoặc là đi tới cuối cái mảng, sao cho cái chi phí mà mình phải trả nó thấp nhất. Mình có thể bắt đầu từ vị trí số 0 hoặc là vị trí số 1. Nếu như mình đi từ số 0, mình sẽ có 3 cách, mình có thể đi từng bước. Thì cách này chắc chắn nó sẽ tốn nhiều tiền nhất rồi. Hoặc là mình đi một bước, sau đó mình đi 2 bước, thì cách này sẽ tốn 25 đồng. Hoặc mình đi từ số 0, đi 2 bước, sau đó đi một bước, cách này sẽ tốn 30 đồng. Hoặc mình đi từ số 1, mình đi 2 bước, mình tới đỉnh luôn, mình chỉ tốn có 15 đồng. Và đây cũng là cái chi phí tối ưu nhất ở trong cái ví dụ 1. Ở trong ví dụ 2 này, mình giả dụ mình xuất phát từ bậc thang có index là 0, mình cố gắng nhảy 2 bước để có thể đi qua ít ô nhất có thể. Nhưng mà tới đây, nếu như mình nhảy 2 bước thì mình sẽ phải trả 100 đồng. Thì lúc này cái giá trị này là một con số lớn hơn rất nhiều. Thay vì vậy, ở đây mình có thể đi đường khác, mình có thể đi nhiều hơn nhưng mà cái giá trị, chi phí mà mình phải trả nó ít hơn. Đây là một cái ví dụ mà mình có thể thấy mình không thể sử dụng thuật toán tham lam được. Và thay vào đó, mình sẽ sử dụng quy hoạt động. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi qua cái cách giải thôi. Mình đã vẽ lại một cái mảng cost mới. Theo những cái đề bài, khi mà mình nói đi lên đến đỉnh cầu thang, nghĩa là mình phải đi ra khỏi cái mảng này và nó sẽ là ở vị trí hoặc là số 4 hoặc số 5. Mình sẽ bắt đầu từ y bằng 0, mình sẽ có hai sự lựa chọn, hoặc là mình đi một bước hoặc là mình đi hai bước. Chi phí đằng nào mình cũng phải cộng 10 đồng. Nếu như mình đi một bước, mình sẽ tới ô số 1 và chi phí là 10 đồng. Nếu như mình đi hai bước, mình sẽ tới ô số 2 và chi phí cũng là 10 đồng. Tại ô số 1 này, nếu như mình đi một bước, mình sẽ tới ô số 2, chi phí là 15 đồng. Tương tự như vậy, nếu như mình đi hai bước, mình sẽ tới ô số 3 với chi phí cũng là 15 đồng. Tại ô số 2, mình cũng có hai sự lựa chọn, hoặc là mình đi tới ô số 3 tốn 20 đồng, hoặc là mình đi tới ô số 4 luôn. Thì cái ô số 4 này đã ra khỏi mảng rồi, mình cũng có thể hiểu là mình đã tới đỉnh cuối cầu thang và chi phí của nó cũng là 20 đồng. Mình phải đi tiếp, hoặc là mình tới ô số 4 hoặc là mình tới ô số 5 và chi phí là 25 đồng. Tương tự như vậy, cho khúc này mình phải tới ô số 4 hoặc là tới ô số 5, chi phí đều là 25 đồng. Bên này ở ô số 2 mình sẽ có hai sự lựa chọn, hoặc là tới ô số 3 hoặc là tới ô số 4 và chúng đều tốn 20 đồng. Số 3 này thì mình cũng tiếp tục như vậy. Lúc mà mình ra khỏi cái mảng này cũng chính là lúc mà mình dừng cái tree hồi của mình. Mình set ví dụ con đường đi từ 0, 1, 2, 3, 4, tổng số chi phí của mình sẽ bằng tổng số chi phí ở trên những cái con đường này là sẽ bằng 70. Ở bên đây con đường này cũng y chang, cũng sẽ bằng 70. Mình set một con đường khác, mình đi từ 0, 1, 3, 4. Lúc này chi phí của mình sẽ bằng 10 cộng 15 cộng 25 thì nó sẽ bằng 50. Ở bên đây cũng sẽ bằng 50. Hoặc là mình đi con đường từ 0, 1, 2, 4. Chi phí của mình chỉ có 45 đồng thôi. Nếu như mà giữa 5 con đường này, chắc chắn mình sẽ chọn con đường có chi phí thấp nhất là 45 đồng. Tuy nhiên thì mình chưa set ở bên đây, thì ở bên đây có một con đường, thì con đường này chỉ tốn có 30 đồng thôi. Và đó cũng chính là kết quả cho cái ví dụ của mình. Tuy nhiên, đó là mình đang đi từ y bằng 0. Cái đề bài người ta nói mình có thể đi từ vị trí số 0 hoặc là vị trí số 1. Nếu như với cách thông thường không có catch, chắc chắn là phải lặp lại những cái bước này. Nhưng mà ở đây mình đã tính toán kết quả khi mà mình đi từ y bằng 1. Vậy nếu như mình có catch, mình có thể lưu lại kết quả đi từ y bằng 1. Thì lúc này mình chỉ việc tính một lần thôi. Nó sẽ tiết kiệm rất là nhiều thời gian thực thi. Ngoài ra không chỉ nốt số 1 mà mình cũng có những cái nốt khác nó cũng bị lặp lại. Và nếu như cái mảng cost này của mình nó có nhiều cái bậc thang, nhiều ô hơn nữa thì nó sẽ có nhiều cái việc tính toán bị lặp lại. Nên là từ cách top down mình sẽ tối ưu hơn nữa bằng cách sử dụng memoization. Mình sẽ có một cái catch khi mình tính toán tại nốt số 3 này. Mình sẽ lưu vào catch từ nốt số 3 để đi tới cuối cái cầu thang này, nó sẽ tốn chi phí là 25 đồng. Sau đó mình lại tính toán tại nốt số 2 này. Đi từ nốt số 2 chắc chắn là mình phải trả 20 đồng. Và nếu như mình đi đến ô số 3 thì mình phải trả thêm 25 đồng nữa. Hoặc là mình có thể đi hai bước tới số 4 luôn, mình không phải trả thêm đồng nào nữa. Thì đương nhiên là mình đang cố gắng tối ưu cái chi phí, nên là mình sẽ đi tới nốt số 4 luôn. Đi từ y bằng 2 tới cuối mảng, cái chi phí nhỏ nhất mà mình có thể có là 20 đồng. Tiếp tục thì khi mình tính toán tại nốt số 1, chi phí của nó phải tốn 15 đồng. Nếu như mình đi qua bên trái, mình gặp nốt số 2, mình sẽ tốn 20 đồng. Hoặc là nếu như mình đi qua bên phải, mình gặp nốt số 3, mình sẽ tốn 25 đồng. Nhờ vào cái catch này mà mình không phải đi sâu xuống, bởi vì mình đã tính toán ở trước đó rồi. Thì đương nhiên là mình sẽ chọn chi phí nhỏ hơn là 20 đồng. Thì ở đây mình sẽ tốn
35 đồng. Tương tự như vậy, nếu như mình đi từ ô số 0 thì chắc chắn mình sẽ tốn 10 đồng, hoặc là mình sẽ tốn thêm 35 đồng nữa, hoặc là mình chỉ tốn 20 đồng thôi nếu như mình đi tới số 2 luôn. Thì đương nhiên mình sẽ chọn tốn thêm 20 đồng nữa thôi. Chi phí của mình sẽ là 30 đồng. Và đương nhiên mình có thể chọn đi từ ô số 1 hoặc ô số 0. Thì nếu như mình đi từ ô số 1 thì mình sẽ tốn chi phí là 35 đồng. Nếu như mình đi từ ô số 0, mình chỉ tốn chi phí là 30 đồng. Chắc chắn ở đây mình sẽ đi từ ô số 0 và chi phí mình phải trả về là 30 đồng. Vì mình đã xài cash nên time complexity của mình sẽ từ 2 mũ n xuống còn of n, và space complexity của mình cũng sẽ là of n. Bây giờ mình sẽ đi code cách memoization này trước nhé. Mình sẽ bắt đầu đi định nghĩa hàm DFS của mình. Điều đầu tiên là cái base case. Nếu như mà y này vượt quá cái mảng của mình thì mình sẽ dừng lại. Đây chính là cái điểm dừng của mình sẽ trả về 0. Ngược lại, vị trí hiện tại của mình đang là vị trí y. Chi phí mình phải trả để đi tới cuối cái bậc thang. Đương nhiên là mình phải trả cái chi phí cho cái ô hiện tại. Và vì mình muốn tối ưu chi phí, mình có thể thử cách, hoặc là mình đi một bước y cộng 1, hoặc là mình gọi truy hồi y cộng 2. Thì giữa hai cách này, cách nào nhỏ hơn thì mình sẽ lấy. Và cuối cùng là mình chỉ việc trả về cái chi phí đó. Mình được quyền xuất phát từ vị trí y bằng 0 hoặc là vị trí y bằng 1. Thì giữa hai cái này, chi phí nào thấp hơn thì mình sẽ trả về. Thì đây chính là cái cách top-down approach. Thời gian thực thi của nó sẽ là 2 mũ n, nó sẽ không hiệu quả. Mình sẽ bắt đầu tối ưu bằng cách sử dụng catch. Thì như lần trước, nó cũng là một cái dictionary. Và nếu như mình đã tính toán cái kết quả tại y này rồi, nếu như cái y này nó đã ở trong catch thì mình sẽ trả về thẳng cái kết quả đó luôn. Mình không cần phải gọi truy hồi thêm nữa làm gì. Khi mình tính toán cái chi phí tại y, mình sẽ lưu nó vào cái catch và mình sẽ trả về cái catch. Time complexity của cách này sẽ là of n, và space complexity của cách này cũng sẽ là of n. Bây giờ mình sẽ qua cái cách bottom up solution. Mình không phải dùng truy hồi nữa, mà mình sẽ sử dụng vòng lặp. Khi mình đã có được cách top down thì qua cái cách bottom up mình sẽ cảm thấy dễ hiểu hơn. Mình sẽ có thêm một cái array gọi là db. Ngoài ra mình cũng sẽ có thêm hai ô nữa là ô số 4 và ô số 5. Nó giống như là cái base case của mình vậy. Và chi phí tại ô số 4 và ô số 5 sẽ bằng 0. Bottom up có nghĩa là mình sẽ đi từ dưới lên. Từ y bằng 3 mình sẽ có hai sự lựa chọn. Hoặc là mình đi một bước, hoặc là mình đi hai bước. Thì mình đi thế nào nó cũng giống nhau. Và chi phí mình phải trả nếu như đi từ ô số 3 sẽ bằng 25. Mình xét từ ô số 2, hoặc là mình đi một bước, mình tốn 45 đồng. Hoặc là mình đi hai bước, mình chỉ tốn có 20 đồng thôi. Vì đương nhiên cái nào thấp hơn thì mình sẽ lấy cái 20 đồng. Nếu như mình đi từ ô số 1 thì chắc chắn mình phải bỏ ra 15 đồng. Nếu như mình đi một bước, mình sẽ tốn thêm 20 đồng. Hoặc là nếu như mình đi hai bước, mình sẽ tốn thêm 25 đồng. Thì đương nhiên mình phải lấy cái chi phí nhỏ hơn là 20 đồng. Thì 15 cộng 20 ở đây sẽ là 35 đồng. Đi từ ô số 0 cũng y chang như vậy. Mình sẽ có 10 cộng với lại hoặc là 35 hoặc là 20 thì mình sẽ cộng với lại 20. Chi phí tại ô số 0 sẽ là 30. Và mình được quyền đi từ ô số 0 hoặc là ô số 1 thì cái chi phí nào nhỏ hơn thì mình sẽ lấy. Trong trường hợp ở đây mình sẽ lấy ô số 0, chi phí là 30 đồng. Và cũng giống như bài trước, để tính toán cho mỗi vị trí, mình chỉ cần biết hai vị trí ở trước đó. Vì vậy, mình sẽ có hai biến là n1 và n2. Chúng sẽ có giá trị là 0 và 0. Mình đi tính toán vị trí từ số 3 sẽ bằng 25 cộng với lại min của 0 và 0 thì cũng sẽ bằng 25. Và mình dịch chuyển n1 và n2 xuống một đơn vị. Mình đi tính toán ở số 2 này sẽ bằng 20 cộng với lại min của 25 hoặc là 0. Thì đương nhiên là mình sẽ lấy số 0 này rồi. Chi phí tại ổ số 2 này sẽ là 20 và mình là dịch chuyển n1 và n2 xuống. Chi phí tại ổ số 1 này sẽ bằng 15 cộng với lại min của 20 và 25. Thì thằng nào nhỏ hơn thì mình sẽ lấy, chính là thằng 20. Giá trị của nó sẽ là 35 và mình dịch chuyển n1 và n2 xuống. Và cuối cùng lỗ số 0 sẽ bằng 10 cộng với lại min của n1 và n2 thì nó sẽ bằng 20. Và chi phí tại ổ số 0 sẽ là 30. Mình lại tiếp tục dịch chuyển n1 và n2 xuống. Mình chỉ quan tâm những cái giá trị tại n1 và n2 thôi. Thì những cái giá trị mà nó không được gán cho n1 và n2 nữa, mình có thể bỏ nó đi.
Và cuối cùng mình chỉ việc trả về min của hai thằng này. Và nó chính là cái n1 của mình với chi phí là 30. Với cái cách cuối cùng, time complexity của mình cũng sẽ là O of n. Và space complexity, vì mình không có thêm một cái mảng nào hết, mình chỉ có hai biến n1 và n2, nên nó sẽ là một cái constant hoặc là O of 1. Bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Ở trong cách cuối, mình sẽ có thêm một cái mảng nữa. Đầu tiên nó sẽ có độ dài là len cost cộng 2. Mình sẽ có một vòng lặp đi từ dưới lên trên. Thì ở đây mình sẽ sử dụng hàm reverse. Tại vị trí i, chi phí của nó sẽ bằng cost tại i cộng với lại, nếu như mình đi một bước, mình sẽ có chi phí là dB tại y cộng 1. Hoặc là nếu như mình đi hai bước, mình sẽ có chi phí là dB tại y cộng 2. Và cuối cùng mình chỉ việc trả về dB tại 0 và dB tại 1. Thì cái nào nhỏ hơn mình sẽ lấy. Với cái cách này, time complexity của mình sẽ là O of n. Và space complexity của mình sẽ là O of n. Vậy thì mình cũng có thể tối hơn nữa. Thay vì mình dùng thêm một cái array thì mình có thể sử dụng hai cái biến là n1 và n2. Thì lúc đầu giá trị của nó sẽ là 0 và 0. Mình có hai giá trị là n1 và n2. Chi phí cho cái vị trí hiện tại là sẽ bằng cost tại i cộng với lại min của n1 và n2. Thì lúc này mình phải gán lại n1 sẽ bằng cost tại i cộng với lại min của n1 và n2. Và n2 của mình sẽ bằng chi phí tại n1. Và cuối cùng mình chỉ việc trả về minimum giữa n1 và n2. Và với cái cách này, space complexity sẽ còn O of 1 hay là một cái constant. Vậy thì bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.